Tuyển Việt Nam đấu Nga gây bất ngờ, tại sao không? Tuyển Việt Nam trên lý thuyết rất ít cơ hội đánh bại tuyển Nga trên sân Mỹ Đình tối nay, mùng 5 tháng 9, nhưng thầy trò huấn luyện viên Kim Sang-sik vẫn có thể gây bất ngờ. Vì đâu? Khó khăn. Xét về chuyên môn cũng như năng lực, thể hình, kinh nghiệm chơi bóng, tuyển Việt Nam rõ ràng không nhiều cơ hội chiến thắng trước tuyển Nga. Trong trận đấu diễn ra lúc 20 giờ tối nay, mùng 5 tháng 9, trên sân Mỹ Đình. Điều này đã được các cầu thủ và huấn luyện viên Kim Sang-sik chia sẻ trước giờ bóng lăn, bởi tất cả đều dành cho tuyển Nga một sự tôn trọng rất lớn. Thậm chí, dù tuyển Nga không mang tới Việt Nam đội hình mạnh nhất thì cơ hội mang về niềm vui chiến thắng của thầy trò huấn luyện viên Kim Sang-sik cũng là tương đối nhỏ. Chưa kể, tuyển Nga có chuỗi 5 trận bất bại, trong đó thắng tới 4, đi cùng với những tỷ số cách biệt, khiến thử thách dành cho tuyển Việt Nam và ông Kim Sang-sik càng lớn. Nhưng vẫn có thể gây bất ngờ, vì đâu? Cơ hội chiến thắng tuyển Nga khá thấp, nhưng điều này không đồng nghĩa tuyển Việt Nam ra sân với tâm lý thua ít. Trái lại, từ những gì mà huấn luyện viên Kim Sang-sik hay các cầu thủ phát biểu trước trận đấu, tuyển Việt Nam dường như đang chuẩn bị một kịch bản đủ hấp dẫn để khiến mình không phải đóng vai phụ ở cuộc đối đầu trên sân Mỹ Đình. Tuyển Việt Nam bên cạnh sự quyết tâm chơi một trận đấu tốt nhất có thể, trên thực tế cũng có những lợi thế nhất định để khiến tuyển Nga gặp khó khăn thay vì chiến thắng dễ dàng. Đầu tiên nằm ở sự dày dạn của tuyển Việt Nam, việc được đối đầu với hàng loạt đội bóng có trình độ, năng lực không kém tuyển Nga trong quá khứ như Hàn Quốc, Nhật Bản, Saudi Arabia chắc chắn sẽ được đội phát huy tối đa nhằm có kết quả tốt nhất. Và thực tế, trong quá khứ, cụ thể ở vòng loại thứ 3 World Cup 2022, tuyển Việt Nam với những Quế Ngọc Hải, Quang Hải, Tiến Linh, Hoàng Đức, Hùng Dũng cũng từng giành kết quả tương đối khả quan trước các đối thủ rất mạnh là ví dụ rõ nhất. Bên cạnh chuyên môn, những yếu tố như thời tiết, sân bãi cũng như sự chuẩn bị đang là lợi thế dành cho thầy trò huấn luyện viên Kim Sang-sik trong cuộc đối đầu tối nay. Đánh bại tuyển Nga hơi khó, nhưng với những gì đã nói ở trên, tuyển Việt Nam vẫn có thể khiến đối thủ bất ngờ, thậm chí mơ mộng đạt được một kết quả hòa.